Bà Ngô vừa nghe thấy, tất cả mọi người đều chĩa mũi dùi vào mình, sợ đến mức mặt mày tái mét, giơ tay tự tát mạnh vào mặt mình mấy cái. Ôi trời đất ơi! Tôi bị oan uổng quá đi mất. Nếu không phải nghe con gái ruột nhà họ Lực nói, thì tôi có đi đồn bậy đồn bạ không? Bây giờ sao lại đổ hết lên đầu tôi thế này? Cái đồ hại người đó. Lần sau để tôi gặp được nó, xem tôi có xé nát cái miệng nó ra không, nhổ nước miếng cho nó chết luôn. Bà Ngô lại nở nụ cười nịnh bợ, nhìn Hạ Quyên Quyên, lại tự vỗ vào cái miệng hư của mình một cái thật mạnh. Vợ Lực Chiến à, cháu xem, không phải là bác hỏng hớt đâu, chỉ là thích nói chuyện thiên hạ, phun mấy lời khó nghe thôi. Lần này bác thật sự không cố ý đâu, đều là do trúng kế của đứa em chồng quý hóa kia của cháu cả. Sau này bác không dám thế nữa đâu. Vợ Lực Chiến, cháu tha cho bác lần này đi, đừng làm ầm lên đến chỗ bí thư nhé. Con gái ruột nhà họ Lực sao? Không phải là cô em chồng Lực Kiều Kiều của mình sao? Nhưng mà Lực Kiều Kiều cũng ngốc thật. Em là chuyện này cũng không tách rời khỏi liên can của mẹ nó, Lưu Lan đâu. Hạ Quyên Quyên thấy mục đích đã đạt được, cũng không dồn người vào đường cùng nữa. Bác Ngô đã nói vậy, thì chuyện hôm nay cháu cũng không truy cứu nữa. Cứ dừng lại ở đây đi. Cháu nhớ con gái bác tuổi cũng xấp xỉ cháu. Nếu con gái bác bị người ta đặt điều như vậy, bác sẽ cảm thấy thế nào? Đúng rồi, không phải cô ấy đã tốt nghiệp mấy năm rồi sao? Dạo này đang làm gì thế à? Nói à, đang giàu thối chuột đây. Dạo này tìm việc mà nhức hết cả đầu, chẳng có chút kinh nghiệm tìm việc nào cả. Có gì mà phải giàu à? Này, vậy công việc ở doanh nghiệp lớn, lại còn có nghỉ phép hưởng lương như cháu thì tìm kiểu gì thế? Thì lên 58 tông trên tìm việc cho nhanh. Các vị trí nhân viên bán hàng đã được nền tảng xác thực thực tế, việc làm cực nhiều, vừa đảm bảo lại vừa yên tâm. Thật sự rất tốt, còn có thể phỏng vấn bằng ai nữa. Vừa trò chuyện vừa tìm việc, hiệu suất cực cao. Nếu không phản hồi trong 24 giờ, nền tảng sẽ bồi thường trực tiếp. Công việc đã xong, con có thể tìm trực tiếp chủ nhà. Thuê nhà rất tiện lợi. Mọi việc đều ổn với 58 đồng thành. Vậy tôi phải về bảo nó tham khảo thêm mới được. Nhưng hôm nay tôi cũng nói trước lời khó nghe. Sau này nếu còn để tôi nghe thấy một câu nào vu khống sự trong sạch của tôi, thì Hạ Quyên Quyên tôi đây sẽ truy cứu đến cùng, không làm bà hối hận. Đến mức tiếc vì đã được sinh ra thì tôi thề không làm người. Bộ lông thỏ rừng mà Lâm Ngọc Như mang đến sáng nay khiến Hạ Quyên Quyên nảy ra một ý tưởng, định đi kiếm thêm ít lông thú để làm cho ba đứa nhỏ và mình mấy đôi ủng để qua mùa đông. Thế là lần này nàng vẫn trực tiếp đi vào sâu trong núi, tìm kiếm dấu vết của những loài động vật lớn như lợn rừng. Không bao lâu sau, Hạ Quyên Quyên đã phát hiện ra dấu chân giống lợn rừng, một hàng dấu chân lớn, phía sau còn có một đàn nhỏ. Nấm dại xung quanh và cổ mọng vẫn còn dấu vết bị gặm dở. Lợn rừng cũng giống lợn nhà, đều là động vật ăn tạp. Nếu chúng không bắt được thịt để ăn, thì nấm dại, cổ mọng, rễ cỏ, cái gì chúng cũng ăn. Mà những chỗ nấm dại và cổ mọng này chưa bị ăn hết, chắc chắn lợn rừng sẽ còn quay lại. Trong lòng Hạ Quyên Quyên dâng lên một niềm vui. Nàng rón rén cầm chiếc cuốc nhỏ trong gùi, bắt đầu đào bẫy. Không bao lâu sau, Hạ Quyên Quyên đã đào xong một cái hố sâu hơn 1 mét. Hố đã đào xong rồi, cần phải lấy thêm ít cành cây nhỏ từ trong không gian đặt lên trên hố, phủ thêm lá và đất lên mới được. Hạ Quyên Quyên đang hớn hở vạch kế hoạch làm bẫy, thì phía sau bỗng vang lên tiếng gầm gừ trầm đục. Không phải chứ, sao lại đến sớm như vậy? Bẫy của mình còn chưa làm xong mà. Hạ Quyên Quyên quay đầu lại một cách cứng nhắc. Phía sau của Nhiên là 2 con lợn rừng dài hơn 1 mét đang đứng đó. Răng nanh vừa cong vừa dài, lông trên lưng dựng đứng như những thanh kiếm, là những con lợn rừng đang giận đùng đùng. Phía sau chúng còn đang bảo vệ 10 mấy con lợn rừng nhỏ xíu. Đây đúng là cả một gia đình lợn rừng rồi. Chắc là chúng có thể ăn mình đến mức không còn màu xương nào luôn quá. Tim Hạ Quyên Quyên như vọt lên tới tận cổ họng. Cô vừa cẩn thận lùi lại phía sau, lùi khỏi 2 con lợn rừng trưởng thành đang nhìn Hạ Quyên Quyên đầy sát khí. Hạ Quyên Quyên nuốt nước bọt cái ức, từng bước lùi về sau. Áo một tiếng, Hạ Quyên Quyên bị 2 con lợn rừng trưởng thành nhìn chằm chằm đầy sát khí. Tim Hạ Quyên Quyên như vọt lên tới tận cổ họng. Cô từng bước lùi về sau. Đột nhiên áo một tiếng, giả vờ trượt chân, ngã nhào ngay vào cái hố mình đã đào. 2 con lợn rừng trưởng thành thấy vậy, lập tức cầm giống rồi dùng hết sức bình sinh lao tới.
Chỉ nghe thấy hai tiếng va đập cực mạnh. Hai con lợn rừng ngã mạnh xuống đáy hố sâu gần 2 mét. Răng nanh của chúng đâm vào cơ thể nhau. Nằm rên hừ hừ dưới đáy hố rồi không còn động tĩnh gì nữa. Hạ Quyên Quyên đợi một lúc lâu mới dám từ trong không gian đi ra. Đầu tiên là đem chiến lợi phẩm trong bẫy. Một con lợn rừng lớn trong đó thu vào không gian. Tiếp theo nhanh chóng bắt hết 10 mấy con lợn rừng nhỏ. 8 con được bỏ thẳng vào không gian, còn 2 con thì vứt vào trong gùi. Sau đó cô đeo gùi rời khỏi núi sâu, đi về phía trong thôn. Vợ nhà họ Lực này cũng thật giỏi giang quá đi. Vào núi một chuyến mà bắt được cả lợn rừng sao? Lại còn tận 2 con nữa chứ. Vợ nhà họ Lực à, cô bắt được lợn rừng thì không được ăn mảnh đâu nhé. Cái này phải nộp cho thôn để chia điểm cho dân làng đấy. Hạ Quyên Quyên chẳng thèm để ý đến họ, cứ thế đi thẳng về phía trước. Đám người phía sau liền hậm hực nói lời mỉa mai. Hừ, làm mau, làm sao một người phụ nữ lại bắt được lợn rừng chứ? Chỉ em là lén lút nhờ gã đàn ông nào bên ngoài bắt giúp rồi cũng nên. Hạ Quyên Quyên nhìn mấy người dân làng ăn nói không sạch sẽ đó, ánh mắt sắc lạnh, khóe môi hiện lên vài phần cười lạnh, cũng chẳng buồn tranh cãi với họ. Nhưng vì con heo rừng mà cô đang ôm trong tay, rất nhiều dân làng không cam lòng mà bám theo cô. Cô con dâu mới nhà họ Lực này thật ngốc quá. Người khác bắt được con thỏ hay con gà rừng trên núi đều giàu giàu diếm diếm, chẳng dám để ai biết. Vậy mà cô con dâu mới nhà họ Lực này lại dám ôm thẳng 2 con heo rừng nhỏ ngang ngang ngoài đường. Chút nữa chúng ta hãy lén đi báo cáo lên công xã, để công xã tịch thu mấy con heo rừng nhỏ đó, rồi chia đều cho mọi người. Cho dù chỉ được chia một miếng nhỏ thì đó cũng là thịt mà. Thế nhưng điều khiến họ kinh ngạc là Hạ Quyên Quyên không hề đi về nhà, mà ngược lại đi về phía công xã. Hạ Quyên Quyên nhanh chóng đi tới trước cổng đại đội công xã. Bí thư Triệu có nhà không à? Bí thư Triệu và vài cán bộ khác của đại đội thôn đều bước ra ngoài. Là con dâu thứ 4 nhà họ Lực đó hả? Có phải cháu gặp khó khăn gì không? Cô con dâu mới cưới này của nhà họ Lực không chỉ xinh đẹp rạng rỡ mà còn biết chữ, lại hiểu lễ nghĩa. Vừa gả tới ngày thứ 2 đã nhận nuôi 3 đứa trẻ của anh cả nhà họ Lực. Chồng lại còn vì đất nước mà bị thương, đã hy sinh to lớn như thế. Tôi là bí thư công xã, nhất định phải thực hiện tốt chính sách. Hậu phương quân đội này, con dâu nhà họ Lực à, không phải cháu đã nói là những lời tôi nói cháu sẽ không truy cứu nữa sao? Sao cháu lại còn đến công xã kiện cáo vậy? Cháu, cô con dâu này sao nói lời mà chẳng giữ lấy lời thế? Bí thư Triệu nhìn Hạ Quyên Quyên, rồi lại nhìn sang bà Ngô, nhíu chặt đôi mày. Ngô Tú Hồng, bà có ý gì đây? Có phải bà lại không quản nổi cái miệng của mình, đi khô môi múa mép đặt điều cho con dâu mới nhà người ta rồi không? Con dâu nhà họ Lực, cháu đừng sợ, có uất ức gì thì cứ mạnh dạn nói ra. Chủ nhiệm hội phụ nữ của chúng ta cũng đang ở đây, bà ấy sẽ đòi lại công bằng cho cô. Tôi, ai ra? Tôi bị oán mất thôi. Trên bà Ngô bỗng chốc bùn rủn, tiếng bịch vang lên, bà ta ngã quỵ xuống đất, vừa sợ hãi vừa hối hận mà lau nước mắt. Nếu Hạ Quyên Quyên này mà đi kiện mình thật, nói mình là phần tử đặc vụ phá hoại hậu phương, thì cả nhà bày miệng ăn của mình em là đều bị bắt đi ngồi tù hết mất. Hạ Quyên Quyên liếc nhìn bà Ngô một cái, sau đó lắc đầu. Bí thư, ngài hiểu lầm rồi. Hạ Quyên Quyên chỉ lên núi một chuyến, thế mà lại bắt được mấy con lợn rừng. Vừa về đã bị người trong thôn nói ra nói vào, còn bị một nhóm người đuổi theo tới tận công xã, nói là muốn kiện cáo. Hạ Quyên Quyên đem nộp lợn rừng ra để tính điểm công. Kết quả là Hạ Quyên Quyên tự mình đi đến công xã và nộp lợn rừng lên. Bà Ngô cứ ngỡ Hạ Quyên Quyên đến công xã để tố cáo mình, sợ đến mức ngồi bệt xuống đất. Bí thư Triệu, ngài hiểu lầm rồi. Tôi đến đây là vì hôm nay lên núi gặp may, bắt được mấy con lợn rừng con. Tôi nghĩ đồ đạc trên núi đều là của công, không thể ăn mảnh một mình, nên mang đến công xã nộp đây. Hạ Quyên Quyên chỉ tay vào 2 con lợn rừng con đang bị trói chặt ở bên cạnh. Tất cả mọi người có mặt đều sững sờ. Nàng dâu mới nhà họ Lực này, em là một cô nàng ngốc nghếch thiếu dây thần kinh rồi, lại chủ động nộp lên mấy con lợn rừng con mình vừa bắt được. Bà Ngô giây trước còn đang than trời trách đất, giây sau đã mang khuôn mặt đẫm lệ, há hốc mồm nhìn Hạ Quyên Quyên. Bà ta lồng cồm bò dậy xông lên phía trước, nhìn mấy con lợn rừng con, rồi lại nhìn Hạ Quyên Quyên, vẻ mặt ngơ ngác. Dâu nhà họ Lực, bà Ngô, có phải bà hiểu lầm gì rồi không? Tôi đến công xã không hề liên quan gì tới bà đâu đấy. Thôi bỏ đi, không nên nhắc lại chuyện không hay làm gì.
Tôi có lỗi với cô quá. Hôm nay lái xe tới mà không chào hỏi cô một tiếng. Đúng vậy, tôi cũng thấy cô lái xe mới rồi. Phải rồi, chiếc Sagata năm 2018 cũ của cô đâu rồi? Trước đó hả, tôi bán trên Quasi rồi. Bán được hơn 50.000 tệ. Bán được cao hơn giá thị trường hơn 6.000 tệ. Bán được nhiều vậy sao? Đúng vậy, vì tôi bán trực tiếp cho cá nhân. Cá nhân bán cho cá nhân, ở giữa không qua tay nhiều lần, nên mới bán được giá cao. Người mua cũng tiết kiệm được không ít tiền. Mua bán xe cũ tôi đề xuất bán cá nhân trên Quasi. Người bán cá nhân bán được nhiều tiền hơn. Người mua tốn ít tiền hơn. Vậy thì tốt quá rồi còn gì. Đúng thế, mua bán xe cũ tôi đề xuất bán cá nhân trên Quasi. Người bán cá nhân bán được nhiều tiền hơn. Người mua tốn ít tiền hơn. Bà Ngô bỗng ngẩn người một lát, rồi đột nhiên sống mũi cay cay, kéo vạt áo lên lau nước mắt. Mình thật là hẹp hòi quá. Lại đi nghi ngờ cô cháu dâu mới nói lời không giữ lời. Đúng là tự mình dạ mình. Suýt nữa thì tự mình lỡ miệng trước mặt bí thư rồi. Xem ra nhân phẩm của cô cháu dâu mới nhà họ Lực này thật sự không tồi. Sẽ không đâm sau lưng người khác đâu. Bí thư Triệu ngẩn người. Một hồi lâu sau mới lộ vẻ xúc động. Thằng Tư nhà họ Lực đúng là lấy được người vợ tốt mà. Cháu dâu nhà họ Lực à, cháu có lòng chia sẻ như thế này. Tinh thần không giữ riêng cho mình thật đáng để tất cả chúng ta học tập. Bây giờ bác sẽ bảo người báo cáo lên trên. Nhất định phải khen ngợi cháu thật tốt. Hạ Quyên Quyên nghe vậy, liền lập tức lắc đầu. Bí thư Triệu, nếu bác muốn báo cáo lên để tuyên truyền, thì mấy con heo rừng con này cháu không ra nộp nữa đâu. Cháu chỉ muốn bình yên sống những ngày tháng nhỏ bé của mình, chờ chồng cháu về nhà thôi. Cháu không muốn nổi tiếng. Người sợ nổi danh, heo sợ béo. Hôm nay nếu cháu nhận cái danh hão này, sau này cháu đi đâu cũng có người để ý. Như vậy sẽ không thuận tiện nữa. Hơn nữa, con người ta thích nhất là áp đặt đạo đức. Bác hào phóng một lần, người ta sẽ hy vọng bác mãi mãi hào phóng. Kiểu hào phóng hy sinh bản thân để thành toàn cho người khác ấy. Lần này nếu không phải vì để dập tắt tin đồn, cháu cũng tuyệt đối không bắt heo rừng đem nộp để ra mặt làm gì. Vậy cũng được, vợ Tư nhà họ Lý. Nếu cô không muốn, thì tôi sẽ không nhắc lại chuyện này nữa. Vậy còn hai con heo rừng con này, tôi sẽ giao cho bí thư Triệu. Xem thường ngài muốn rớt để chia thịt cho mọi người, hay là đợi chúng lớn rồi mới rớt. Việc chia thịt thì tôi không lo lắng nữa. Chuyện này chúng ta sẽ bàn bạc lại sau. Cũng phải nghe ý kiến của mọi người rồi mới tính tiếp. Bí thư Triệu, còn một chuyện nữa. Bây giờ ngài có thể tìm mấy người đàn ông khỏe mạnh, tốt nhất là những thợ săn có kinh nghiệm không? Sao bí thư lại đờ người ra thế? Chẳng phải tôi đã nói là mình may mắn sao? Tôi thấy dấu chân heo rừng ở trong núi, nên đã đào một cái bẫy. Không ngờ đúng là gặp may, mèo mù vớ phải chuột chớp. Có một con heo rừng lớn thật sự đã rơi vào bẫy rồi. Con heo rừng lớn đó chắc cũng phải nặng hơn 100 cân đấy. Tôi vác không nổi, nên đành phải đem hai con heo rừng con này về trước. Bí thư Triệu và dân làng có mặt ở đó đều sững sờ. Bí thư Triệu và dân làng có mặt ở đó đều vô cùng kinh ngạc. Một lúc sau, ai nấy đều phấn khích đến mức tim đập thình thịch. Một con heo rừng lớn nặng hơn 100 cân. Nếu chia đều cho cả làng, thì mỗi nhà có thể được khoảng 3 cân thịt. Nếu thật sự được chia 3 cân thịt, thì chúng ta tranh thủ mùa đông làm thịt các bếp. Sang năm có thể ăn cả năm đấy. Vợ Tư nhà họ Lý, cô chắc chứ? Thật sự bắt được heo rừng lớn sao? Hạ Quyên Quyên gật đầu. Lúc đó tôi suýt chút nữa là bị nanh của nó đâm trúng rồi. May mà tôi leo lên cây mới thoát được một kiếp. Mình nói thế này chắc không ai nghi ngờ đâu nhỉ? May mà lúc đó mình nhanh trí, giả vờ ngã vào cái bẫy mình tự đào, rồi nhanh chóng trốn vào không gian. Hai con heo rừng lớn hớn hở nhảy thẳng vào đó. Kết quả là rơi phịch xuống đáy hố sâu hơn 1 mét. Nanh của một con trong số đó bị gãy, đâm thẳng vào cổ họng của chính nó. Lập tức máu chảy đầm đìa. Bụng của con heo rừng còn lại, bụng cũng bị chính bạn đời của nó đâm thủng.
Nằm hừ hừ bẹp dưới đáy hố không dậy nổi nữa. Bí thư, để nhà tôi đi cùng với. Anh ấy có nhiều kinh nghiệm săn bắn lắm. Chắc chắn có thể giúp được việc. Lát nữa chia thịt tuy nói là chia đều cho mọi người, nhưng người vào núi khiêng heo rừng đã bỏ công sức thì chắc chắn có thể được chia thêm một ít. Hơn nữa, con heo rừng này dù sao cũng là do Hạ Quyên Quyên đặt bẫy bắt được. Mà tôi lại lỡ đắc tội với Hạ Quyên Quyên. Giờ mà tôi không chịu khó thể hiện, lát nữa Hạ Quyên Quyên không chia thịt cho tôi thì tôi biết phải làm sao. Bí thư Triệu lườm bà ta một cái. Thôi bà dẹp đi. Chồng bà chắc cũng hơn 50 tuổi rồi nhỉ. Vác 5 cân lương thực sợ là cũng sụn cả lưng rồi. Còn đòi cho ông ấy vào núi khiêng heo rừng. Kèo heo rừng chưa khiêng về được, lại còn bắt mọi người phải khiêng cả ông ấy về. Với lại, mấy năm trước chẳng phải ông ấy làm bảo vệ rất tốt sao? Sao sau này lại không làm nữa? Ông ấy à, chê lương người ta thấp. Sau này tìm việc khó quá, tìm đến mức lo muốn chết luôn. Có gì mà phải lo chứ? Này, công việc phúc lợi tốt như của ông, lại còn có nghỉ phép hưởng lương thì tìm ở đâu ra chứ? Hesi, giờ mạng internet phát triển rồi, chẳng cần phải đi hỏi khắp nơi đâu. Đám thanh niên trong thôn đều bảo tôi rồi. Có cái ứng dụng này tiện lắm. Tìm việc trên 58 đồng thành nhanh lắm. Nền tảng đã xác minh thực tế rồi. Công việc nhân viên bán hàng cực nhiều, có bảo đảm lại yên tâm. Thế thì đúng là tốt thật. Con có thể phỏng vấn bằng ai, vừa trò chuyện vừa tìm việc. Hiệu quả cực cao, 24 giờ không phản hồi. Nền tảng sẽ trực tiếp bồi thường. Công việc xong xuôi, con có thể tìm chủ nhà thuê phòng trực tiếp, rất tiện lợi. Việc gì cũng thành, 58 đồng thành đó ông nó ơi. Ông nghe thấy chưa? Về nhà mau xem thử đi. Những lời đó khiến dân làng cười rộ lên một tràng. Bác Ngô, chồng của bà Ngô, đỏ bừng cả mặt. Ông bước tới kéo bà Ngô. Cái bà này thì biết cái gì chứ? Đã bảo bà ngày thường đừng có làm chuyện mất mặt rồi. Bà không nghe à? Mau về nhà đi. Thư ký Triệu, tôi nghe nói trong núi sâu hình như vẫn còn sói. Có một thợ săn già giàu kinh nghiệm đi cùng. Liệu có an toàn hơn chút nào không? Thư ký Triệu hơi ngập ngừng một lát. Thấy cũng có lý. Vậy được rồi. Bà Ngô nghe thấy Hạ Quyên Quyên lại không màng hiểm khích cũ mà nói giúp mình. Nước mắt cứ thế lã chã rơi không ngừng. Con dâu nhà họ Lực này đúng là người tốt mà. Người tốt thế này sao có thể lăng nhăng hay bỏ trốn theo trai được chứ? Cái con bé Lực kiểu đó đúng là hại chết tôi rồi. Danh sách người vào núi đã được quyết định xong. Ngay lập tức để Hạ Quyên Quyên dẫn đường. Chưa đầy nửa buổi, Của Nhiên đã khiêng một con lợn rừng khổng lồ về làng. Cả dân làng đều tụ tập ở cổng công xã, hào hứng nhìn con lợn rừng lớn đặt trên chiếc bàn dài. Con dâu thứ tư nhà họ Lực, con lợn rừng này là do cô đặt bẫy bắt được. Mặc dù chính sách quy định phải chia đều, nhưng phần của cô chắc chắn phải nhiều hơn một chút. Sẽ chia cho cô 10 cân, phần còn lại 30 hộ trong làng sẽ chia đều. Đợi đã, thư ký Triệu. Quyên Quyên là con dâu nhà họ Lực chúng tôi. Chỉ cho nó thêm 10 cân thôi sao? Có phải là hơi ít quá không? Sao nào? Các phòng khác trong nhà tôi cũng nên được chia thêm chứ. Chúng tôi cũng không đòi nhiều. Nhà nhị ca ngài chia cho 8 cân, nhà tam ca thì chia 5 cân là được rồi. Nếu không thì sau này ai còn chủ động nộp con mồi săn được nữa chứ. Ngài thấy đúng không? Lưu Lan vừa dứt lời, thư ký Triệu còn đang khó xử chưa kịp lên tiếng thì những dân làng khác đã nổi giận. Lưu Lan, bà có bị làm sao không đấy? Con dâu thứ tư của bà đã ra riêng với các bà rồi. Người ta được chia thêm 10 cân là chuyện đương nhiên. Con lợn rừng này là do con trai thứ hai của bà bắt à? Hay là con trai thứ ba của bà bắt? Dựa vào cái gì mà chia thêm cho hai nhà đó chứ? Đúng là tính toán chi ly, khôn lỏi thật đấy. Con dâu mới được chia thêm thì tôi không có ý kiến, nhưng bảo nhà Lưu Lan được chia nhiều hơn thì tôi không đồng ý đâu. Đúng thế, thật là quá chiều chuộng bà ta rồi. Con dâu bà ta thì đại công vô tư dâng nộp lợn rừng, còn bà ta thì lại ra đây quấy nhiễu, làm trò hề cho thiên hạ xem. Thật không ngờ bà già này lại nham hiểm như vậy. Ích kỷ, da mặt còn dày hơn cả tường thành nữa. Không ngờ mình còn chưa kịp ra tay, bà Lưu Lan này lại tự mình nhảy ra gây sự chú ý. Đúng là muốn tha cho bà ta mà bà ta cũng không cho mình cơ hội nữa. Hạ Quyên Quyên đợi dư luận xôn xao lên một hồi mới lắc đầu một cái. Bí thư Triệu, con lợn rừng này tuy là do cháu bắt được, nhưng cháu cũng không yêu cầu được chia nhiều hơn, cứ chia đều cho mọi người như nhau là được ạ. Nhưng gần đây trong thôn có một số người đã đặt điều cho cháu bằng những lời lẽ khó nghe, cũng chẳng biết là ai đã truyền ra ngoài nữa.
Bí thư Triệu à, chú bảo cháu, một nàng dâu mới về nhà chưa được mấy ngày, chồng lại không có ở nhà. Những lời này mà cứ đồn thổi mãi, chẳng khác nào muốn bức chết cháu cả. Nếu thịt lợn rừng này cũng chia đều cho họ, thì trong lòng cháu thấy uất ức lắm ạ. Hạ Quyên Quyên vừa nói vừa cố tình đưa tay lau nước mắt. Bí thư Triệu nhíu mày, còn có chuyện này sao? Hóa ra Hạ Quyên Quyên này thật sự đã chịu uất ức. Bà Ngô và Trương Nhị Ni đứng bên cạnh, cùng với những dân làng vừa nãy, còn bàn tán xôn xao về Hạ Quyên Quyên đều hoảng hốt. Con dâu nhà họ Lực tôi, vừa nãy tôi chỉ nói bậy thôi. Thật sự không phải cố ý đâu. Sau này nếu tôi còn dám đặt điều một câu nào nữa, thì cứ để trời đánh thánh đâm tôi đi. Con dâu nhà họ Lực à, bà sáng nay cũng đã xin lỗi con rồi, cũng đã giải thích rồi. Những lời đó là do cô em chồng Lực Kiều Kiều của con nói đấy. Chẳng biết một đứa con gái chưa chồng như nó, sao mà lại độc ác đến thế. Đến cả chị dâu, ruột thịt nhà mình mà cũng đặt ra được những lời dơ bẩn như vậy. Bà hứa với con, sau này sẽ không bao giờ nói như thế nữa. Với lại ở cái vùng này, ai mà còn dám đồn bậy đồn bạ, bà sẽ đến ngồi ngay trước cửa nhà bọn họ, chửi mắng cho 3 ngày 3 đêm luôn, để tôi xả giận cho cô. Mấy chuyện mờ ám nhà ai mà đại nương này không biết chứ. Nếu bọn họ thật sự không biết xấu hổ, đại nương đây sẽ thành toàn cho bọn họ. Xem ra việc mình vừa nói giúp cho đại nương Ngô về chuyện để chồng bà ấy cùng vào núi đã có hiệu quả rồi. Còn tiếng la lớn của đại nương Ngô khiến Lực Kiều Kiều lập tức nổi danh. Hạ Quyên Quyên dẫn dân làng vào núi bắt heo rừng về. Kết quả là lúc chia thịt, mẹ chồng Lưu Lang mặt dày chạy ra gây chuyện, đòi chia thêm thịt. Dân làng đều không đồng ý, còn khui ra chuyện Lực Kiều Kiều đặt điều cho Hạ Quyên Quyên. Tất cả đều bị phơi bày, khiến Lực Kiều Kiều hoàn toàn mất mặt khắp làng. Ây da, không nhìn ra luôn đó. Con bé Lực Kiều Kiều này tâm địa lại độc ác như vậy. Chị dâu mới cũng chẳng biết đã đắc tội gì nó, mà nó lại đi bôi nhọ danh dự người ta như thế. Tôi thấy mình con bé Lực Kiều Kiều này, em là vẫn chưa nghĩ ra được chiêu trò độc ác này đâu. Bà nghĩ mà xem, thằng Tư nhà họ Lực trước đây tháng nào cũng đều đưa tiền cho Lưu Lang. Bây giờ Lực Chiến cưới vợ, lại còn nhận nuôi mấy đứa trẻ. Hôm nay chắc chắn phải lo cho gia đình nhỏ của mình rồi. Ước chừng có kẻ không kiểm trác được gì, nên mới thẹn quá hóa giận, cố tình đặt điều bôi nhọ danh dự con dâu mới, để ép người ta thân bại danh liệt. Bà ly hôn với Lực Chiến đó. Trời ơi, bà nói vậy, chẳng lẽ mẹ nó là Lưu Lang cũng có phần sao? Bà thấy sao? Thượng bất chính hạ tắc loạn thôi. Nếu không thì một đứa con gái chưa chồng sao lại dành mấy chuyện đó thế chứ? Lực Kiều Kiều, con dám mặt dày đặt điều vu khống chị dâu mình. Mấy chuyện xấu xa nó làm tôi còn chẳng thèm nói ra. Còn nữa, lúc nãy lên núi, ai có xe thì lái xe, ai đi bộ thì đi bộ để bắt heo rừng. Chồng tôi còn lái xe mới đi nữa đấy. Nó thì chẳng bỏ ra chút sức lực nào cả. Đúng vậy, tôi cũng thấy chồng bà lái xe mới, trông nổi bật nhất trong cả đoàn luôn, chứ còn gì nữa. Đó là chiếc xe mới vừa đổi đấy. Sao đổi xe mới nhanh thế? Còn chiếc Sagata đời năm 2018 cũ của anh đâu? Bán trên Quasi rồi, bán được hơn 50.000 tệ. Bán được giá cao hơn thị trường những hơn 6.000. Bán được nhiều vậy sao? Đúng vậy, vì tôi bán trực tiếp cho cá nhân. Cá nhân bán cho cá nhân, không qua trung gian nhiều lần, nên mới bán được giá cao. Người mua cũng tiết kiệm được không ít tiền. Mua bán xe cũ tôi đề xuất bán cho cá nhân trên Quasi. Người bán cá nhân kiếm được nhiều tiền hơn, người mua tốn ít tiền hơn. Vậy thì tốt quá rồi. Đúng vậy đó, mua bán xe cũ tôi đề xuất bán cho cá nhân trên Quasi. Người bán cá nhân kiếm được nhiều tiền hơn, người mua tốn ít tiền hơn. Vậy sau này đổi xe tôi phải nghiên cứu kỹ mới được. Dưới sự chỉ trích của mọi người, Lưu Lan đành phải lùi thủi xếp hàng xuống cuối cùng. Đợi đến lúc chia phần cho họ, dân làng còn đặc biệt quan tâm họ, chỉ đưa cho bà ta 2 cân thịt lợn.
Tuy nhiên, sóng này chưa lặng sóng khác lại đến. Mẹ có đến gây chuyện với con bé Hạ Quyên Quyên vô lương tâm đó. Em là cũng chẳng có ích gì, con lại có một ý này. Ly Thúy Hoa lừa một cái, có gì thì nói mau đi. Đến nước này rồi còn úp mở cái nỗi gì nữa. Cứ trì hoãn thêm nữa thì 20 cân thịt lợn rừng của con danh đó bị ăn sạch mất. Khi còn đến lượt chúng ta nữa chắc. Mẹ, lần trước Hạ Quyên Quyên về nhà mẹ đẻ là con đã nhận ra rồi. Bây giờ nó có chồng là quân nhân chống lưng, đủ lông đủ cánh rồi, chẳng thèm coi chúng ta ra gì nữa. Mẹ đi gây sự với nó, chưa biết chừng nó lại cho mẹ đứng ngoài cửa đấy. Lúc đó mặt mũi làm bà nội của mẹ để đi đâu? Chẳng phải sẽ trở thành trò cười cho cả thôn Thanh Thủy sao? Đừng vòng vo nữa, con có cách gì hay thì nói mau đi. Mẹ, con đang nghĩ là hay là mẹ tiên phát chế nhân, đến thẳng công xã kiện con danh đó đi. Kiện nó tội bất hiếu với bề trên, chồng nó là quân nhân. Vì tiền đồ sự nghiệp, chắc chắn anh ta sẽ phải kiêng dè chuyện này. Biết đâu lại sợ rồi, sẽ đem hơn 10 cân thịt đó ra hiếu kính hết cho bà nội thôi. Đến lúc đó chẳng phải chúng ta cũng được hưởng lây sao? Mẹ, con cũng nghĩ vậy đấy, chỉ là chưa kịp nói ra thôi. Ngày mai con cũng đi lên công xã với mẹ. Bà nội cứ đi kiện nó trên công xã xem sao. Rằng Quyên Quyên không hiếu thuận, nhân phẩm có vấn đề. Phía Lực Chiến sẽ không cần nó nữa mà ly hôn với nó thôi. Đợi Lực Chiến ly hôn với con nhỏ đó xong, dựa vào quan hệ của con với Lực Kiều Kiều, chắc chắn con sẽ được gần quan ban lộc, gả cho Lực Chiến làm vợ. Con chẳng quan tâm chuyện Lực Chiến không làm được chuyện đó đâu. Dù sao mỗi tháng nhận được 30 đồng tiền trợ cấp, con cũng đủ để ăn ngon mặc đẹp mỗi ngày rồi. Hạ Quyên Quyên lên núi bắt được một con lợn rừng. Sau khi về nhà, cô mặc kệ những lời đàm tiếu của dân làng mà cùng mọi người mang con lợn rừng về nhà. Bà nội bên nhà để nghe tin thì đỏ mắt ghen tị, liền bàn bạc với người trong nhà, định lên công xã kiện Hạ Quyên Quyên không hiếu thuận và còn muốn làm cho Hạ Quyên Quyên phải ly hôn với chồng. Sáng sớm ngày hôm sau, Hạ Quyên Quyên vừa định ra cửa, Lâm Ngọc Như đã đi vào. Quyên Quyên, ở đây có 2 tấm da thỏ rừng, con cứ gom lại đi, sau này có thể làm một chiếc áo khoác nhỏ mặc bên trong. Mẹ đến thật đúng lúc, con cũng không cần phải đi một chuyến nữa. Đây là lạp xưởng và thịt xông khói làm từ thịt lợn rừng, mẹ sẵn tiện mang về đi. Mấy thứ này con cứ giữ lấy, con còn đang nuôi 3 đứa nhỏ đang tuổi ăn tuổi lớn mà, để chúng ăn thêm chút thịt mới có thể lớn lên khỏe mạnh được. Mẹ và cha con không thiếu thịt ăn đâu. Con quên rồi sao, ông ấy là tay săn thỏ cứ khôi đấy. Tối qua ông ấy nghe chuyện con đào hố bẫy được lợn rừng lớn, vui mừng đến phát ngốc luôn. Nói là con được di truyền tài năng săn bắn của ông ấy. Chúng ta có thể thỉnh thoảng gửi da thỏ cho con, thì chứng tỏ chúng ta cũng có thịt ăn thường xuyên rồi. Sau nữa, số thịt lợn rừng này mà mang về, bà nội con lại mượn cớ gây chuyện lớn đấy. Đến bà ấy gây chuyện gì chứ? Mẹ và cha đã tách hộ với họ rồi mà. Con tặng gì cho mọi người cũng chẳng liên quan gì đến họ cả. Lâm Ngọc Như vừa định trả lời, đột nhiên Chu Thu Hòa lái xe lo lắng lao vào. Quyên Quyên, bí thư Triệu bảo tôi mau gọi cô đến công xã một chuyến. Bà nội cô, Lý Thúy Hoa, hiện đang ở công xã kiện cô và Lực Chiến đấy. Quyên Quyên, mau lên xe, tôi đưa cô qua đó. Mụ phù thủy già này lại đang giở trò gì nữa đây? Anh lại đổi xe mới à? Chiếc xe ta đời năm 2018 của anh đâu rồi? Đang lên Gossi bán rồi. Bán được hơn 50.000 tệ, bán được nhiều hơn giá thị trường 6.000 tệ đấy. Bán được nhiều thế sao? Đúng vậy, vì tôi bán trực tiếp cho cá nhân. Cá nhân bán cho cá nhân, không qua trung gian nhiều lần, nên bán được giá cao. Người mua cũng tiết kiệm được không ít tiền. Mua bán xe cũ tôi khuyên nên dùng Gossi bán cho cá nhân. Người bán được nhiều tiền hơn, người mua tốn ít tiền hơn. Thế thì tốt quá rồi. Đúng vậy, mua bán xe cũ tôi khuyên nên dùng Gossi bán cho cá nhân. Người bán được nhiều tiền hơn, người mua tốn ít tiền hơn. Sau này đổi xe tôi phải nghiên cứu kỹ mới được. Vậy chúng ta mau qua đó đi. Chuyện này biết làm sao đây? Cha con vẫn đang làm việc ngoài làng. Mụ Lý Thúy Hoa này chắc chắn thấy cha con nhất thời không về kịp, nên mới chạy đến làm loạn. Lúc này tại công xã, Lý Thúy Hoa đang ngồi trước cổng, gào khóc thảm thiết. Ôi trời đất ơi là trời, không còn thiên lý gì nữa rồi. Đứa cháu gái bất hiếu và ích kỷ của tôi. Hạ Quyên Quyên lấy chồng xong là không còn hiếu thảo với bề trên nữa, chỉ lo cho bản thân ăn sung mặc sướng. Tôi muốn kiện nó bất hiếu, không phụng dưỡng người già. Chẳng mấy chốc, thôn Thanh Thủy, rất nhiều người thích xem náo nhiệt đều vây quanh. Lý Thúy Hoa, bà làm thế là đủ rồi đấy. Đừng có gào cái họng to đó ra mà làm xấu mặt nữa. Cái gì mà không hiếu thảo với bà chứ? Ta Hạ Quyên Quyên sao lại không hiếu thuận chứ?
Bà đừng quên rằng, đó là hành xáo vu khống. Vu khống là có thể bị bắt đi ngồi tù đấy. Lý Thúy Hoa sợ tới mức sụt cổ lại, nhưng ngay lập tức lại giở thói cậy già lên mặt. Tôi sợ cái gì chứ? Hôm nay không cho tôi một lời giải thích, tôi sẽ kiện cả người đàn ông của Hạ Quyên Quyên luôn. Các người ở công xã không quản, thì tôi sẽ kiện lên trấn, lên huyện, để chồng nó không làm lính được nữa. Xem nó còn kiêu ngạo được thế nào. Kiện tôi, định kiện tôi về cái gì? Tôi cũng muốn nghe thử xem. Được, cái đồ danh con này. Tao kiện mày tội bắt hiếu với bề trên, là kẻ xúi giục mẹ mày đòi chia gia sản với tao. Lần này mày săn được con lợn rừng to như thế, mà chẳng thấy hiếu kính cho người làm bà nội này một miếng thịt nào. Mày nói xem đây không gọi là bất hiếu thì gọi là gì? Hạ Quyên Quyên vừa nghe thấy, liền bật cười lớn. Hóa ra bà nội đang nói về chuyện thịt lợn rừng sao? Hạ Quyên Quyên giả vờ để lộ vẻ khó xử, cùng vẻ mặt đầy ấm ức. Bà nói là gì vậy? Lợn rừng tuy là do cháu săn được trên núi, nhưng đó là tài sản của công xã. Nếu cháu thực sự đưa cho nhà mẹ đẻ 80 cân, chẳng phải là đang đục khoét của công của tập thể thôn Thanh Thủy sao? Bây giờ cháu đã là con dâu của thôn Thanh Thủy rồi. Nếu cứ ăn cây táo rào cây sung, lén lút đem thịt lợn rừng của thôn Thanh Thủy cho nhà mẹ đẻ, thì bà con thôn Thanh Thủy sau này còn dung thứ được cho cháu không? Hạ Quyên Quyên còn cố ý giơ tay lau khóe mắt, trông hệt như một đứa cháu gái lương thiện, thường xuyên bị người bà độc ác này bà Lý Thúy Hoa. Bà ở thôn Hạ gia của các bà có hống hách hay ngang ngược vô lý thì chúng tôi không quản được. Nhưng cháu gái bà Hạ Quyên Quyên đã gả đến thôn Thanh Thủy thì chính là con dâu của thôn chúng tôi. Con lợn rừng nó săn được, một người ngoài thôn như bà có tư cách gì mà đòi hỏi? Con đòi tận 80 cân à? Tôi là người trong thôn này còn chưa được chia đến 80 cân đâu. Sao có thể đến lượt một mụ già như bà chứ? Hừ, sáng sớm đã chạy đến thôn Thanh Thủy chúng ta gây chuyện. Đúng là to gan thật đấy. Nếu không phải nể tình bà ta đã 70-80 tuổi rồi, thì tôi đã một đấm đuổi bà ta ra khỏi thôn rồi. Sự thù địch của thôn Thanh Thủy khiến Lý Thúy Hoa và những người nhà họ Hạ khác không khỏi run cầm cập, sợ rằng những người này thực sự sẽ xông lên đánh bọn họ. Lý Thúy Hoa, não bà không bị lừa đá đấy chứ? Hạ Quyên Quyên chỉ là dẫn dắt cả thôn được ăn thịt lợn rừng thôi. Bà nội bên nhà đầy ghen ăn tức ở, thế mà lại dẫn cả nhà đến công xã làm loạn. Một con lợn rừng tổng cộng hơn 120 cân. Cả thôn Thanh Thủy chia nhau ra, mỗi hộ cũng chỉ được chia khoảng 3-4 cân thôi. Ngay cả cháu gái bà là Hạ Quyên Quyên cũng chỉ được chia 3 cân thịt. Bà bảo nó đưa bà 10 cân 8 cân. Đây chẳng phải là ép nó phạm sai lầm, chiếm đoạt tài sản công hay sao? Nó mà thực sự làm vậy, đừng thấy bà già rồi. Mà với tư tưởng địa chủ này của bà, xem cả công xã có đấu tố bà đến chết không? Lý Thúy Hoa vừa nghe thấy thế, không kìm được mà dùng mình một cái. Nếu thực sự bị gán cho cái mác địa chủ, thì sau này ai trong thôn cũng có thể dẫm đạp lên đầu chúng ta. Lý Thúy Hoa bị bẽ mặt, càng nghĩ càng tức, đột nhiên quay người lại, giơ tay tát liên tiếp 2 cái. Hạ Lan Lan bị đánh đến ngay người, nước mắt lưng tròng nhìn bà nội Lý Thúy Hoa. Bà sao lại đánh cháu? Cái đồ danh con này nói mau. Có phải mày với mẹ mày hợp mưu để hại tao không? Hạ Quyên Quyên, tự mình được chia hơn 20 cân thịt lợn rừng sao? Mày bị điếc hay bị mù rồi? Mày nghe thấy lời đó từ đâu hả? Hại tao mất mặt trước đám đông đã đành, còn suýt chút nữa bị gán cho cái mắc mụ vợ địa chủ. Mày có ý đồ gì hả? Hạ Lan Lan vừa nghe xong, nước mắt tủi thân rơi lã chã. Con chẳng phải là sợ bà không chịu đến quấy rối vì 3 cân thịt lợn rừng sao? Đều tại con nhỏ Hạ Quyên Quyên đó không hiếu thảo với bà. Con tức quá nên mới nói quá lên một chút. Lý Thúy Hoa vừa nghe thấy thế, suýt chút nữa thì tức đến ngất xỉu. Nhưng mà cũng đúng, cho dù chỉ có 3 cân thịt, con Hạ Quyên Quyên đó cũng nên chia cho nhà mẹ đẻ 2 cân. Nốt chọn một mình là sai rồi. Lý Thúy Hoa ngách cổ lên rồi lại quay người đi. Cho dù là tôi có nhầm lẫn, không có 10 cân 8 cân, nhưng nó đã được chia 3 cân thịt lợn rừng. Kiểu gì cũng phải hiếu thảo với người làm bà này 2 cân chứ. Nó lại giữ lại tự ăn một mình. Ăn mảnh thế này thì cái danh bất hiếu nó không thoát được đâu. Nó có thể gả cho một người đàn ông làm lính, mỗi tháng nhận được nhiều tiền phụ cấp của chồng như thế, chẳng phải đều là do người làm bà này đứng ra làm chủ, tin cho nó một nhà tử tế sao? Kết quả thì sao? Nó vừa về nhà đã xúi giục mẹ nó đòi chia gia sản với tôi, một xu cũng không đưa cho tôi. Đây không phải là định để tôi hút khí trời mà sống sao? Muốn tôi chốt đói sao? Mọi người nói xem đây chẳng phải là bất hiếu à? Dù sao tôi cũng mặc kệ. Hôm nay bí thư Triệu mà không đòi công bằng cho tôi,
Sáng mai tôi sẽ lên trấn mà kiện đấy. Bà nội, bà nói xem tôi nên hiếu thảo với bà thế nào. Lý Thúy Hoa lạnh lùng liếc nhìn Hạ Quyên Quyên một cái, giáng giọng rồi nói, giờ cô gả được cho người chồng tốt rồi, trong tay cũng dư giả rồi, chẳng cần nói nhiều đâu. Mỗi tháng hiếu thảo với người bà này 5 đồng cũng là lẽ đương nhiên đúng không? Hôm nay trước mặt bí thư nếu cô chịu đồng ý thì tôi cũng sẽ không đi kiện cáo gì nữa. Bằng không thì đừng nói là cô, ngay cả tiền đồ của chồng cô tôi cũng sẽ phá cho tan tành. Hừ, quả nhiên, ngoài thịt lợn rừng ra, bà ta còn nhắm vào 30 đồng tiền phụ cấp của lực chiến nữa. Người dân thôn Thanh Thủy không khỏi xôn xao. Mụ già này ra mặt đúng là dày thật đấy. Ba đứa con trai của chính bà ta còn chẳng thèm quan tâm, mà còn có mặt mũi ở đây làm loạn. Ai bảo không phải chứ? Nói cho cùng vẫn là do trong nhà không có thu nhập ổn định. Hasi, nhắc đến chuyện này tôi cũng giàu lắm. Con trai tôi ở nhà một thời gian rồi, nộp hồ sơ xin việc khắp nơi mà chẳng thấy hồi âm gì. Có gì mà phải giàu? Con trai tôi hồi trước chẳng phải cũng vậy sao? Giờ thì cũng tìm được việc rồi, làm cũng tốt lắm, còn có cả nghỉ phép có lương nữa. Ôi, vậy thì tốt thật đấy. Thằng bé tìm việc bằng cách nào vậy? Mau nói tôi nghe với. Bây giờ mạng internet phát triển rồi, có cái ứng dụng này hay lắm. Con trai tôi bảo tìm việc trên 58 đồng thành nhận việc nhanh lắm. Trên nền tảng có cực kỳ nhiều công việc bán hàng đã được xác thực thực tế, vừa có bảo đảm lại vừa yên tâm. Vậy thì đúng là không tồi, nhưng con trai tôi nhát lắm, không sao đâu. Giờ còn có thể phỏng vấn bằng ai? Vừa trò chuyện vừa tìm việc, hiệu quả cực kỳ cao. Trong vòng 24 giờ không phản hồi, nền tảng sẽ bồi thường trực tiếp. Công việc xong xuôi, con có thể tìm chủ nhà để thuê phòng trực tiếp. Rất thuận tiện, mọi việc đều có thể nhờ 58 đồng thành. Vậy tôi về, phải bảo con trai tôi nghiên cứu kỹ mới được. Ái cha, tôi thật sự nhìn không nổi nữa rồi. Trên đời này thật sự có kẻ mặt dày như vậy sao? Lý Thúy Hoa, ba đứa con trai của bà trước rồi hay sao mà? Không tìm ba đứa nó mà lo dưỡng già, lại chạy đến đây gây sự với đứa cháu gái đã bị bà bán đi. Con dám bảo bà tìm cho nó nhân duyên tốt. Nói câu này hơi khó nghe. Nhà ai lại gả cháu gái đi để chịu cảnh góa bụa khi chồng còn sống chứ? Nếu không phải lực chiến thương vợ mình, đem hết tiền trợ cấp đưa cho vợ, thì cả nhà các người chẳng biết đang ở sau lưng chờ xem trò cười của Hạ Quyên Quyên thế nào đâu. Đúng là người mặt dày thì thiên hạ vô địch mà. Hạ Quyên Quyên ngước mắt nhìn thím Ngô một cái, hơi cảm thấy bất ngờ. Không ngờ thím Ngô vốn hay đi buôn chuyện, lại có thể nói lời công bằng thay mình. Thảo nào thím Ngô tuy hay hóng hớt, nhưng quan hệ với mọi người trong làng vẫn rất tốt. Xem ra nhân phẩm thật sự không tồi, là một người sảng khoái. Tôi cũng đang bảo sáng sớm ra đã diễn cái trò gì. Hóa ra là đang tính kế số tiền trợ cấp đổi bằng mạng sống của lực chiến. Thật là mặt dày quá đi. Tôi nghe nói nhà họ Hạ đòi Lưu Lan 30 đồng, rồi mới gả Hạ Quyên Quyên qua đây. Đây không phải là bán cháu gái sao? Nếu không thì ai lại gả con gái cho một người đàn ông bị thương chứ? Sống cảnh góa bụa khi chồng còn giờ nghe nói tiền phụ cấp của lực chiến nhiều lắm, lại còn sẵn lòng đưa cho vợ mình. Đúng là làm người ta đỏ mắt mà. Chạy đến đây gây chuyện làm loạn rồi kìa. Đúng là cái đồ mặt dày vô liêm sỉ. Lý Thúy Hoa nghe thấy những lời mắng nhiếc đó, mặt mày lúc xanh lúc trắng. Hôm nay tao quyết liều mạng luôn. Đó là 5 đồng bạc mỗi tháng lận đó. Mắng ta vô liêm sỉ à? Vô liêm sỉ thì đã sao, có quan trọng bằng 5 đồng bạc kia không? Lưu Lan đứng trong đám đông bên cạnh cũng xa sầm nét mặt. Mụ Lý Thúy Hoa này thật là được đằng chân lân đằng đầu. Đến kiện cáo thì cứ kiện đi, đằng này lại còn dám nhắm vào tiền phụ cấp của con trai ta. Ai cho mụ ta cái bản mặt đó chứ? Nhưng mà cứ để mụ ta quậy đi. 5 đồng mỗi tháng này, Hạ Quyên Quyên mà đưa thật. Đợi Chiến Nhi về, ta sẽ đi mách tội Hạ Quyên Quyên. Còn nếu Hạ Quyên Quyên không đưa, thực sự làm dùm beng lên tận trấn lên huyện, thì ta sẽ có tư cách ra mặt, ép Hạ Quyên Quyên phải ly hôn với Chiến Nhi. Hạ Quyên Quyên, 5 đồng mỗi tháng này, cô đưa hay là không đưa? Mau nói một lời dứt khoát đi, đừng để lỡ việc tôi lên trấn lên huyện kiện cáo. Không đưa. Lý Thúy Hoa sững sờ. Tôi không chỉ không đưa, mà hôm nay ngay trước mặt bí thư, tôi còn muốn cùng bà nội, cả đại bá và tam thúc đây đoạn tuyệt quan hệ. Được lắm Hạ Quyên Quyên, cái đồ bất hiếu nhà cô. Bí thư Triệu, ông vừa nghe thấy rồi chứ? Chính miệng nó vừa nói muốn cùng người bà này và cả đại bá, tam thúc của nó cắt đứt quan hệ. Đây chẳng phải là bằng chứng cho sự bất hiếu của nó sao? Hạ Quyên Quyên, nếu cô dám cắt đứt quan hệ với tôi sẽ lên huyện kiện cô. Đã kiện là chắc chắn thành công.